Nay tôi gặp chiếc xe Jim Jim Thái nha các bạn nhé. Để Jim Thái mà đang mắc cái bệnh là mua ắc quy về tự thay lấy, nhưng mà thay đến 2-3 lần rồi vẫn vẫn bị hết điện đấy các bạn nhé. Đây là cái ắc quy mà mua mới, còn đây là cái nắp của xe tháo ra, và đây làm mới dự phòng luôn. Đây rồi, làm cũ đây. Là cái xe này cứ nắp ắc quy được vài hôm là hết điện. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn cho anh em xử lý cái vấn đề mà ắc quy nó nhanh bị hết điện nha các bạn nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ tháo một cực dương ở ắc quy ra và đạp lỗ xe lên để kiểm tra điện xem nó có ra đây không đã các bạn nhé. Xe đang nổ nha các bạn nhé. Bây giờ chúng ta kiểm tra xem là khi xe nổ lên điện nó có sang đây không. Chúng ta kiểm tra ở hai cái dây màu vàng và màu trắng ở chân con nạp các bạn nhé. Đây là tôi kiểm tra dây màu vàng trước. Đây. Điện từ bên cuộn kia sang là có nhá, dây vàng có, dây làm và dây trắng nha các bạn nhé. Kiểm tra luôn hai dây này. Cái vấn đề ắc quy nó hay bị hết điện, chúng ta chỉ cần nổ xe lên và kiểm tra hai dây này thôi. Như vậy là bên kia chúng ta không cần kiểm tra các bạn nhé. Và chúng ta sẽ kiểm tra con nào. Quay gần vào đây. Đây là cái cầu chì các bạn nhé. Cái xe này cái cầu chì đấu cái dây nó dày như thế này là không được đâu. Đây là chắc là cũng do tự mua về đấu lấy không được. Bây giờ đến đây tôi kiểm tra và tôi sẽ xử lý lại. Hiện tại là đây là dây cầu chì các bạn nhé, tôi để nguyên để cho điện nó thông. Hiện tại là điện từ bên kia chạy sang là có vào đây nhé các bạn nhé, là điện là ok. Tôi tắt máy đi đã. Từ các bạn nhìn này, đây là cái chân con nạp theo xe luôn nhá. Và các bạn để ý, bình thường nó sẽ có 4 dây, nhưng mà đây mất một dây dương rồi. Có một dây dương ở đây thì tôi đã thấy một dây này ở đây là nó vẫn chui trong này, là tôi vừa mới tháo ra đây. Là kiểu như là mua về tự đấu lấy, không biết là dây này nó vào đâu, thì tôi nghĩ dây này sẽ vào đây các bạn nhé. Bây giờ muốn biết dây này nó vào chính xác vào đây, các bạn phải lấy đồng hồ các bạn đo mới biết được. Đây, các bạn đo thông mạch xem nó có thông ra cái dương của ắc quy không, thì cái dây này sẽ cắm vào dây dương ở chân con nạp các bạn nhé. Đây là nó do là thiếu dây các bạn nhé, mua về tự đấu lấy không để ý dây bị đứt. Bây giờ tôi sẽ đo thông mạch cái dây này và dây này nó thông nhau, thì cái dây này sẽ cắm vào đây các bạn nhé. Đây là cái dây dương nó vào rác con nạp. Như vậy là ở đây nó thiếu một dây, cái dây đỏ này nó là sẽ ở đây các bạn nhá. Dây đỏ sẽ vào đây thì cắm lên, cắm vào đây. Và bây giờ chúng tôi sẽ lổ xe lên kiểm tra lại lần nữa. Nãy chúng tôi kiểm tra rồi các bạn nhá. Lổ xe lên thì chúng tôi kiểm tra điện từ dây vàng, dây điện nó vào dây vàng và dây trắng nó có rồi các bạn nhé. Bây giờ chúng tôi sẽ tháo cái dương cửa quy ra và lổ xe lên. Chúng tôi lấy cái này, chúng tôi quẹt ra mát. Nếu như có lửa thì ắc quy sẽ dùng độ bền các bạn nhá, nạp nó sẽ vào ắc quy. Đây nha các bạn nhá, xe nổ lên rồi. Bây giờ chúng tôi lấy cái đầu dương của ắc quy này, chúng tôi quẹt ra mát. Nếu như nó có điện thì chứng tỏ con nạp này có điện nạp vào ắc quy các bạn nhá. Quay gần đây các bạn nhá, có điện rồi này. Được rồi. Vừa lấy chúng tôi thử cái con nạp này
chúng tôi thử nó không có điện. Lý do là cái dây này nó kiểu như là bị đứt nhá các bạn nhá. Đứt thì lại núp nó lắp vào đây, nhét vào đây, chủ xe không biết, cứ mua lạp mới về cắm. Đây lạp mới đây các bạn nhé, mua luôn lạp mới này. Mua luôn cả bình này, trong khi đó bình theo xe chưa chắc đã bị chết các bạn nhé. Đây là bình mới mua rồi, tôi sẽ để nguyên bình này, tôi sẽ không lắp bình này nữa, chốc nữa giả ra thôi. Và lạp mới cũng thử luôn rồi không được, lý do là nó bị cái sợi dây dương vào cái chân con nạp này các bạn nhá, là nó bị đứt cho nên là không có điện dương ra cung cấp vào đây, nó không nạp được. Bây giờ tôi sẽ lắp dương ắc quy vào, tôi lại đo hướng dẫn các bạn đo một chút nữa thôi. Bây giờ tôi sẽ lắp cái ắc quy này vào các bạn nhé, lắp cái ắc quy này vào để chúng tôi thử điện tiếp cho chắc chắn. Này, ắc quy đã lắp rồi các bạn nhá. Lắp ắc quy vào, các bạn kiểm tra cái cầu chì. Đây cầu chì bỏ rồi nhưng mà chúng tôi đấu tạm như này để chúng tôi thử. Và bây giờ chúng tôi sẽ thử xem có điện dương của ắc quy ra cái chân con nạp này không các bạn nhé. Chúng ta lại rút rắc con nạp ra, chúng tôi dùng cái đèn thử để tôi thử. Nếu như có điện thì là ok các bạn nhé. Đấy, ok chưa các bạn nhé. Thử luôn cái mát ở chân con nạp các bạn nhé. Thử như này để chúng ta kết luận luôn đường dây nó sẽ không bị đứt ngầm. Bóng đèn sáng thì là mát không vấn đề gì luôn. Đấy, ok rồi các bạn nhé. Như vậy là cái bệnh ở chiếc xe này đã xong rồi nhé các bạn nhé. Nó chỉ bị ở cái khu vực rắc con nạp này thôi, là nó thiếu một dây dương từ ắc quy chạy ra. Cái dây màu đỏ này chính là từ dương ắc quy chạy ra đây nhé các bạn nhé. Các bạn chỉ cần đấu lại. Đây tôi đấu tạm này thôi để quay video chỉ cho các bạn cái cách xử lý thôi các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ đè xe lên. Như vậy là vừa rồi tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về cái chiếc xe hay bị hết điện ắc quy và hay phải thay ắc quy các bạn nhé. Trong khi đó thì chủ xe cẩn thận quá lại mua cả thêm cả lạp về dự phòng, để mua ắc quy luôn. Hai con cái ắc quy theo xe, đây là ắc quy lắp ở trên xe, ắc quy này vẫn còn sống các bạn nhé. Con nạp này vẫn còn sống luôn này. Chiếc xe này không cần phải thay cái gì cả, đấu mỗi một sợi dây này là ok các bạn nhé, là xe đi không bao giờ vấn đề gì nữa. Như vậy vừa rồi tôi chia sẻ cho anh em cái vấn đề về điện. Bạn nào còn gì thắc mắc thì mời các bạn vào bình luận bên dưới các bạn nhé, tôi sẽ trả lời cho các bạn mỗi khi rảnh rỗi. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.